một giáo sư y khoa, chuyên gia gây mê hàng đầu Hồng Kông, đã tạo ra một vụ sát hại hoàn hảo đến mức cảnh sát biết tống cổ ai vào tù, nhưng lại không thể tìm thấy hung khí trong suốt 2 năm trời. Kẻ tình nghi số 1 sở hữu một bằng chứng ngoại phạm không một kẽ hở, nhưng 3 năm sau, hắn vẫn bị áp giải ra tòa và nhận bản án chung thân. Đặc biệt, hung khí được sử dụng không phải súng, dao hay thuốc độc, mà lại là một quả bóng yoga màu xám. Làm thế nào một kẻ có ngoại phạm hoàn hảo lại có thể ra tay, và bằng cách nào một quả bóng yoga vô hại lại trở thành thứ vũ khí giết người không để lại dấu vết? Chiều ngày 22 tháng 5 năm 2015, một y tá tan ca muộn và đi bộ ra bến xe buýt để về nhà. Tại đây, cô chú ý đến chiếc Mini Cooper màu vàng đang đỗ ngay lề đường. Trời chiều hôm đó nắng ráo, nhưng cần gạt nước của chiếc xe lại liên tục hoạt động một cách điên cuồng. Tò mò nhìn qua lớp kính chắn gió, cô y tá kinh hãi phát hiện 2 người bên trong, một phụ nữ ở ghế lái và một cô gái trẻ ở ghế phụ. Cả hai đều ngồi bất động, đầu gục xuống. Sau nhiều lần gõ cửa kính nhưng không nhận được phản ứng nào, cô lập tức gọi cảnh sát. Gần 20 phút sau, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường. 2 nạn nhân được đưa tới bệnh viện trong tình trạng nguy kịch, nhưng đều không qua khỏi. Người phụ nữ tên là Hoàng Tú Phân, 47 tuổi. Người ngồi bên cạnh là con gái bà, Hứa Lệ Linh mới 16 tuổi. Điều khiến các điều tra viên bối rối là trên cơ thể hai mẹ con không hề có dấu vết bạo lực, không có vết thương, không có dấu hiệu vật lộn. Nhìn bề ngoài, họ giống như đã ngủ thiếp đi trong xe. Nhưng kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy đây không phải một cái chết tự nhiên. Họ chết vì ngộ độc khí carbon monoxide. Ban đầu, cảnh sát cho rằng khí độc có thể xuất phát từ chiếc xe. Vì vậy, chiếc Mini Cooper được đưa đi kiểm tra kỹ lưỡng. Hệ thống xả, hệ thống điều hòa, bộ lọc không khí và mọi vị trí có khả năng rò rỉ. Nhưng kết quả lại khiến cuộc điều tra trở nên khó hiểu hơn. Chiếc xe hoàn toàn bình thường. Không có bất kỳ hỏng hóc nào đủ để tạo ra lượng khí carbon monoxide có thể giết chết 2 người. Lúc này, các điều tra viên quay lại xem xét những món đồ được tìm thấy bên trong xe. Một vài vật dụng cá nhân, một cây vợt và 2 quả bóng yoga đã bị móp méo. Thoạt nhìn, chúng chẳng liên quan gì đến vụ án. Vì vậy, cảnh sát gần như bỏ qua chúng. Ai là người được hưởng lợi lớn nhất từ cái chết của nạn nhân? Mọi nghi vấn đổ dồn về người chồng, Hứa Kim Sơn, giáo sư khoa gây mê và chăm sóc đặc biệt tại Đại học Trung văn Hồng Kông. Ông có kiến thức sâu rộng về các loại khí và hóa chất y tế. Nhưng như đã nói, lịch trình dạy học dày đặc của ông vào ngày xảy ra, vụ án là một bức tường ngoại phạm không thể xô đổ. Sau khi nhận được tin dữ, Hứa Kim Sơn lập tức tới bệnh viện. Ông nhìn qua thi thể người vợ dưới tấm khăn trắng. Rồi ngay sau đó lao tới ôm chặt thi thể cô con gái 16 tuổi và bật khóc trước sự chứng kiến của nhiều người. Biểu cảm đau đớn ấy dường như đã loại bỏ hoàn toàn sự nghi ngờ đối với ông. Nhưng khi các điều tra viên bắt đầu tìm hiểu sâu hơn về gia đình này, họ phát hiện một câu chuyện phức tạp hơn nhiều. Hứa Kim Sơn và Hoàng Tú Phân quen nhau khi còn là những du học sinh Malaysia tại Anh. Giữa một đất nước xa lạ, họ tìm thấy sự đồng cảm ở nhau, rồi kết hôn vào năm 1992. Sau đó, cả hai chuyển tới Hồng Kông, xây dựng sự nghiệp và nuôi dạy 4 người con. Trong mắt bạn bè và hàng xóm, đây là một gia đình thành đạt đáng ngưỡng mộ. Nhưng hình ảnh đó chỉ tồn tại ở bề mặt. Cuộc hôn nhân của họ thực chất đã rạn nứt từ nhiều năm trước. 2 người đã ly thân. Điều kỳ lạ là họ vẫn tiếp tục sống chung dưới một mái nhà, nhưng không còn là một cặp vợ chồng bình thường nữa. Câu chuyện trở nên sáng tỏ hơn khi cái tên Sarah Lee xuất hiện. Sarah Lee không phải người phụ nữ xa lạ vừa xuất hiện trong cuộc đời Hứa Kim Sơn. Cô đã quen biết gia đình này từ nhiều năm trước. Sarah Lee từng là gia sư tiếng Trung của các con từ năm 2004. Không chỉ vậy, cô còn là nghiên cứu sinh tại khoa gây mê và chăm sóc đặc biệt của Đại học Trung văn Hồng Kông. Người hướng dẫn trực tiếp của cô chính là Hứa Kim Sơn. Trong những năm tiếp theo, 2 người cùng tham gia nhiều dự án nghiên cứu. Tên của họ xuất hiện chung trên hàng loạt công trình khoa học. Ông dần trở nên thân thiết với Sarah Lee. Tôi khá cô đơn. Tôi thấy cô ấy là một người bạn tốt và chúng tôi ngày càng trở nên thân thiết hơn. Đó là lời ông nói với cảnh sát. Nhưng các điều tra viên quan tâm tới một câu hỏi khác. Nếu cuộc hôn nhân này đã đổ vỡ từ lâu, tại sao họ vẫn chưa ly hôn? Khi tìm hiểu sâu hơn, cảnh sát nhận được 2 câu trả lời hoàn toàn khác nhau. Theo một giáo viên yoga thân thiết với Hoàng Tú Phân, bà nhiều lần muốn ly hôn, nhưng Hứa Kim Sơn luôn trì hoãn. Theo những gì bà kể,
nguyên nhân liên quan tới việc phân chia tài sản. Tuy nhiên, Hứa Kim Sơn bác bỏ điều đó. Ông khẳng định hai người tiếp tục sống cùng nhau vì các con, rằng họ không muốn việc ly hôn ảnh hưởng tới quá trình trưởng thành của 4 đứa trẻ. Hai lời giải thích, hai phiên bản hoàn toàn khác nhau của cùng một cuộc hôn nhân. Nhưng bất kể sự thật là gì, cuộc hôn nhân này chỉ tồn tại trên danh nghĩa từ nhiều năm trước. Và sau khi Hoàng Tú Phân qua đời, ông ta và Sadali thậm chí còn cùng nhau đi du lịch nước ngoài. Đối với các điều tra viên, tất cả những điều họ phát hiện được cho tới lúc này vẫn chưa phải bằng chứng giết người. Có động cơ, có nhân tình, có tri thức y khoa, nhưng cảnh sát vẫn bó tay vì không có bằng chứng chứng minh hắn đưa khí độc vào xe. Giữa lúc bế tắc, một nhân chứng xuất hiện, Châu Hạo Kiều, trợ lý nghiên cứu của Hứa Kim Sơn. Anh khai rằng, một tuần trước vụ án, anh tận mắt thấy vị giáo sư nén khí carbon monoxide từ bình chuyên dụng vào hai quả bóng yoga. Khi bị hỏi, Hứa Kim Sơn thản nhiên giải thích rằng ông mang khí độc về nhà để làm thí nghiệm trên thỏ. Lời khai này lập tức làm sống dậy chi tiết hai quả bóng yoga móp méo bị bỏ quên trong cốp xe. Chúng đã nằm trong hồ sơ vụ án ngay từ đầu, nhưng gần như không ai chú ý đến. Giờ đây, lần đầu tiên, hai chi tiết tưởng chừng không liên quan bắt đầu kết nối với nhau. Nếu lời khai của Châu Hạo Kiều là sự thật, thì carbon monoxide có thể không xuất phát từ chiếc xe nó được mang vào xe. Và vật chứa khí có thể chính là những quả bóng yoga. Đó là một giả thuyết táo bạo. Một cuộc thực nghiệm lập tức được tiến hành, cảnh sát bơm khí carbon monoxide vào những quả bóng yoga tương tự và đặt vào trong khoang xe kín. Kết quả khiến ngay cả những người điều tra cũng bất ngờ. Những quả bóng này thực sự có thể chứa một lượng lớn carbon monoxide, và khi nút bịt bị tháo ra hoặc dần trở nên lỏng hơn, khí độc không màu, không mùi từ từ rò rỉ. Trong không gian hẹp, nồng độ khí vọt lên 7.000 ppm, gấp hơn 4 lần liều lượng kết liễu một người trưởng thành chỉ trong vài phút. Điều đó đồng nghĩa với việc giả thuyết về những quả bóng yoga giờ đây đã trở thành lời giải thích hợp lý nhất cho cái chết của hai mẹ con. Tất cả những manh mối này thực ra đã ở trước mắt họ từ rất lâu. Hai quả bóng yoga đã được tìm thấy ngay tại hiện trường, nhưng phải gần 2 năm sau, chúng mới thực sự được chú ý. Lúc này, vụ án thay đổi hoàn toàn. Nếu quả bóng yoga chính là hung khí, ai đã đặt nó vào trong chiếc Mini Cooper? Luật sư của ông ta lập luận rằng nếu quả bóng yoga thực sự là nguồn phát tán khí carbon monoxide, nó phải được đặt vào xe ngay trước khi hai mẹ con khởi hành. Nếu không, khí sẽ thoát ra quá sớm. Và nếu điều đó đúng, Hứa Kim Sơn không thể là người thực hiện, bởi vào thời điểm hai mẹ con rời nhà, ông đang ở trường đại học. Nhưng giả thuyết này đã bị công tố viên đập tan bằng các bằng chứng khoa học. Lượng khí carbon monoxide nén trong quả bóng cực kỳ lớn. Nó có thể đã được đặt vào xe từ trước đó, nhiều tiếng đồng hồ mà nồng độ độc chất vẫn đủ để gây chết người. Nói cách khác, quả bóng không nhất thiết phải được đặt vào xe ngay trước lúc khởi hành. Nó có thể đã nằm ở đó từ trước, 1 giờ, thậm chí lâu hơn. Và chính giả thuyết đó đã khiến các điều tra viên quay lại xem xét những lời khai cũ. Và người giúp việc của gia đình đã đưa ra một lời khai đắt giá. Khoảng 11 giờ trưa hôm đó, bà nhìn thấy Hứa Kim Sơn đi ra khu vực đỗ xe bằng một lối đi khuất, ít người qua lại để tránh camera. Tuy vậy, không ai nhìn thấy ông mang theo quả bóng nào, không ai nhìn thấy ông đặt bất cứ thứ gì vào xe. Nhưng các điều tra viên đã thấy một kịch bản có thể giải thích toàn bộ vụ án. Ông ta đã đi ra khu vực đỗ xe bằng lối tránh camera. Rồi vị giáo sư y khoa đã tự tay đặt quả bóng yoga chứa đầy khí độc vào cốp xe của vợ, rút van chặn, rồi thản nhiên lái xe đến trường đại học, tạo dựng một bằng chứng ngoại phạm hoàn hảo bằng những bài giảng. Trong khi ở nhà, chiếc xe chở vợ con ông ta đã biến thành một phòng hơi độc di động. Và nếu điều đó là sự thật, thì chứng cứ ngoại phạm của Hứa Kim Sơn chưa bao giờ hoàn hảo như mọi người vẫn nghĩ. Sau gần 2 năm điều tra, các điều tra viên đi đến một kết luận. Những gì xảy ra bên trong chiếc Mini Cooper ngày hôm đó không phải một tai nạn, và người họ tin là đứng sau vụ việc chính là Hứa Kim Sơn. Ngày 11 tháng 9 năm 2017, ông ta bị bắt. Người giáo sư đại học nổi tiếng này phải đối mặt với cáo buộc sát hại chính vợ và con gái mình. Nhưng việc bắt giữ chỉ là khởi đầu, bởi giờ đây mọi thứ sẽ được quyết định trong phòng xử án. Phiên tòa xét xử Hứa Kim Sơn kéo dài nhiều tuần. Bên công tố cho rằng họ đã nhìn thấy toàn bộ bức tranh. Một người đàn ông muốn chấm dứt cuộc hôn nhân đã đổ vỡ mà không muốn ly hôn để tránh chia tài sản. Một mối quan hệ ngoài luồng kéo dài nhiều năm, và một phương pháp giết người gần như không ai nghĩ tới. Nhưng bên bào chữa lập tức phản công.
Họ không cố chứng minh Hứa Kim Sơn vô tội. Họ chỉ tập trung vào một vấn đề duy nhất. Khoảng trống trong hồ sơ vụ án. Không ai nhìn thấy ông đặt quả bóng vào xe. Không có camera ghi lại hành động đó. Không có nhân chứng trực tiếp. Và không có bằng chứng vật lý nào kết nối ông với chiếc Mini Cooper vào ngày xảy ra vụ án. Sau cùng, bồi thẩm đoàn đã đưa ra phán quyết cuối cùng. Hứa Kim Sơn phạm tội cố ý giết người và nhận án tù trung thân. Kế hoạch giết người bằng tri thức y khoa bị lật tẩy chỉ bởi một chiếc nút nhựa bị tháo của quả bóng yoga. Thế nhưng, điều khiến vụ án này trở nên ám ảnh nhất cho đến tận hôm nay là câu hỏi, mục tiêu thực sự của Hứa Kim Sơn là ai? Hôm đó là thứ Sáu, theo lịch trình, Lệ Linh phải đi học. Hứa Kim Sơn biết rõ điều đó nên tin rằng chỉ có người vợ bước lên chiếc xe định mệnh. Nhưng bất ngờ, trường của Lệ Linh được nghỉ đột xuất và cô bé đã đi cùng mẹ. Liệu người cha ấy thực sự không biết con gái mình bước lên chiếc xe đó? Hay trong cơn cuồng nộ và lòng tham ích kỷ, hắn đã chấp nhận đánh cược cả tính mạng của đứa con mà hắn từng ôm chặt khóc thương tại bệnh viện? Câu trả lời đó có lẽ đã vĩnh viễn bị chôn vùi cùng vị giáo sư y khoa sau cánh cửa nhà tù trung thân. Bạn nghĩ sao về bản án và tội ác của vị giáo sư này?